Xin mến chào các bạn, mình là Việt An. Hôm nay Việt An xin chia sẻ cùng mọi người cách làm bánh bông lan với một hương vị rất là quen thuộc, đó là bánh bông lan chuối. Và trong video này mình xin chia sẻ cùng mọi người một vài lưu ý khi các bạn làm bánh bông lan bằng bột mì đa dụng để giúp cho bánh được nở cao, mềm và xốp hơn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Như thường lệ thì các nguyên liệu mọi người có thể tìm thấy ở phần miêu tả của video. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần chuối trước ha các bạn. Mình dùng khoảng 50 đến 55 g, khoảng 1/3 trái chuối ha các bạn. Rồi các bạn cho vào đây một vài giọt chanh để giúp cho phần chuối của mình không bị đen ha. Các bạn nên sử dụng chuối hơi chín một chút để nó mềm hơn, các bạn sẽ dễ tán nhuyễn hơn và mùi của nó cũng sẽ thơm hơn ha các bạn. Ngoài phần chanh thì mình sẽ cho vào đây thêm 35 g dầu ăn. Phần dầu ăn này nó sẽ giúp cho chuối của mình đỡ bị đen ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi tách lòng trắng và lòng đỏ của trứng ha. Các bạn tách cẩn thận không cho lòng trắng và lòng đỏ dính vào nhau ha. Và đây là lưu ý đầu tiên khi các bạn làm bánh bằng bột mì đa dụng, đó là các bạn nên đánh lòng trắng trước. Bây giờ mình sẽ đi đánh lòng trắng nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây một vài giọt chanh luôn. Rồi sau đó mình sẽ đánh trứng lên. Nếu các bạn chưa xem các video trước đây của mình thì mình xin nhắc lại một chút ha. Thứ nhất đó là các bạn nên đánh trứng ở tốc độ vừa phải. Mình không nên đánh trứng ở tốc độ quá nhanh ha các bạn. Đặc biệt là trong 2 phút đầu tiên. Nếu mấy bạn có 5 nấc thì các bạn có thể đánh ở nấc thứ 2 hoặc là nấc thứ 3 ha. Khi mà phần trứng của mình có hình dạng bọt giống như là bọt bia như thế này thì mình sẽ lần lượt cho đường vào ha các bạn. Mình sẽ sử dụng 60 g đường và mình sẽ cho làm 2 lần. Và lưu ý thứ hai đó là đường nó có tác dụng bảo vệ cho lòng trắng trứng, cho nên các bạn không nên sợ ngọt mà mình cắt giảm đường quá nhiều ha. Rồi mình sẽ tiếp tục đánh trứng ở tốc độ trung bình cho đến khi đường của mình tan hết. Đó là khi các bạn thấy phần lòng trắng trứng của mình nó bóng hơn và các bọt khí nhỏ hơn thì các bạn có thể nhích lên một nấc và mình sẽ đánh trong khoảng 2 phút để cho mình tiết kiệm được thời gian hơn ha các bạn. Khi các bạn thấy lòng trắng của mình dần trở nên cứng hơn và nó có thể tạo ra những gợn sóng cao như thế này thì các bạn sẽ tiếp tục quay trở về nấc trung bình và mình đánh tiếp ha các bạn. Và đây là lưu ý thứ ba, đó là các bạn không nên đánh trứng quá tay, tức là các bạn đánh trứng quá lâu. Đến khi trứng của mình nó vừa nghiêng tô không đổ là được ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi đánh phần lòng đỏ, dầu và chuối cho thật là đều ha. Sau khoảng 30 giây thì hỗn hợp lòng đỏ của mình nó đã hòa quyện. Mình sẽ rây vào đây 50 g bột mì đa dụng và một chút xíu muối ha các bạn. Thì để cho phần bột của mình nó mịn hơn, mình sẽ dùng thêm 15 g bột bắp ha các bạn. Nếu mà không có thì các bạn có thể sử dụng 65 g bột mì đa dụng hoàn toàn cũng được ha. Mình cho vào đây một ít lòng trắng và mình cũng đánh đều lên ha các bạn. Rồi sau đó mình sẽ trộn với phần lòng trắng còn lại luôn. Phần chuối nó sẽ làm cho bột của mình hơi sệt như thế này. Bây giờ mình có thể trút ra khuôn được rồi. Rồi sau đó các bạn dùng một chiếc đũa hoặc một cái que để mình làm cho mặt bánh phẳng hơn. Và mình gõ xuống mặt bàn vài cái cho các bong bóng trồi lên nó được vỡ ra ha các bạn. Và cuối cùng mình sẽ cho vào đây một ít hạt khô. Rồi sau đó mình sẽ đi nướng cách thủy cho bánh ha. Mình sẽ đổ nước sôi vào, sao cho nước sôi ngập khoảng chừng 3 cm lên phần khuôn là được ha các bạn. Các bạn có thể nướng bằng phương pháp cách thủy hoặc là các bạn có thể nướng bình thường ở nhiệt độ 150 độ C. Mình sẽ nướng bánh trong vòng 60 phút hoặc là đến khi mặt bánh được vàng.
Vì bánh của mình có khá nhiều dầu, cho nên mình sẽ nướng bánh cho hơi vàng một chút để cho bánh của mình không bị ướt mặt khi để lâu ha các bạn. Sau khi mặt bánh vàng thì các bạn có thể để trong lò thêm khoảng 5 phút nữa. Rồi mình sẽ lấy bánh ra. Các bạn sẽ đập xuống mặt bàn như thế này để giúp cho bánh được bong ra khỏi khuôn đẹp hơn. Rồi sau đó mình để nghiêng chờ cho bánh nguội và mình lấy bánh ra bình thường ha các bạn. Bánh này hoặc là bất kỳ bánh bông lan nào cũng vậy, các bạn nên để khoảng từ 3 đến 4 giờ đồng hồ để cho phần hơi nước và phần hơi trứng ở trong bánh được tan đi, thì bánh của mình sẽ ngon nhất ha các bạn. Các bạn có thể thấy là bánh của mình đã rất là mềm. Các bọt khí của nó được nở rất là cao và đều đặn ha. Bánh của mình đàn hồi tốt và rất là khô ráo. Và trường hợp nếu các bạn thích ăn bánh của mình mềm hơn, mịn hơn và ẩm hơn nữa thì các bạn hãy thay đổi trình tự trộn lòng đỏ một chút. Sau khi các bạn tán nhuyễn phần chuối thì mình cũng sẽ cho vào đây 35g dầu ăn. Rồi sau đó các bạn rây 65g bột mì đa dụng vào. Rồi sau đó các bạn cũng đi đánh lòng trắng trứng và mình trộn hỗn hợp này đều với lòng đỏ. Mình cũng trộn với lòng trắng như bình thường. Hai hỗn hợp trứng của mình nhìn nó rất là giống nhau, tuy nhiên kết quả nướng nó sẽ khác nhau rất nhiều đó các bạn. Rồi cuối cùng mình cũng sẽ đem nướng bánh cách thủy. Bánh của mình sau khi nướng xong nè các bạn. Nó sẽ mềm hơn, mịn hơn và ẩm hơn nữa đó các bạn. Các bạn có thể thấy là phần bọt khí ở bên trong nó li ti, nó rất là nhỏ ha. Thì tùy theo sở thích mà các bạn có thể chọn cho mình một trong hai phương pháp. Mình thì sẽ thích cách đầu tiên hơn, vì bánh của mình mềm mịn mà vẫn rất là khô ráo. Chúc mọi người sẽ có một chiếc bánh bông lan thật là ưng ý nha. Việt An xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo ha. Bye bye.